Có một anh chồng nát rượu, hay say nhưng lúc nào cũng khăng khăng cho rằng mình không bao giờ say. Chị vợ mới giao hẹn, nếu em bắt gặp anh say, thì anh phải chịu gì nào? Anh chồng vội đáp, chịu ăn đòn 100 roi được chưa? Một hôm, anh ta đi chơi về, lè nhè, chân nam đá chân chiêu, nhưng vẫn cố tỏ vẻ tỉnh, vừa đập cửa vừa quát tháo ầm ĩ. Chị vợ biết chắc chồng say, liền cầm roi ra mở cửa với vẻ hùng hổ. Anh chồng thấy vợ cầm roi, hoảng quá, liếu cả lưỡi, hua hua tay, "Ây, không không, tớ không say đâu mà cầm roi." Chị vợ đặt cái roi ngay trước chân chồng. Nếu không say thì dẫm lên cái roi này, bước thẳng vào nhà. Anh chồng hết ngoạo đầu bên này, lại vặn cổ sang bên kia mà vẫn không nhấc chân lên được. Chị vợ nói, thế nào, có phải say hay không? Tôi đếm đến 3 mà anh vẫn không bước được thì ăn 100 roi ngay tức khắc. Anh chồng cố tỏ vẻ tỉnh táo, mắt trợn trừng nhìn xuống chiếc roi. Thì bu mày từ từ đã nào. Chị vợ quát, từ từ cái gì? Anh chồng cuống lên, thì bu mày để tao chọn xem, một trong hai cái roi nằm dưới đất này, tao nên bước lên cái nào đã chứ?